trai của cựu sao Premier League Milo Figueira. Cầu thủ tuổi teen này đã chơi cho đội trẻ của The Cop trong nhiều năm và tiềm năng của anh đã được thể hiện rõ khi ở đội U14. Đợi Figueira ghi 90 bàn trong một mùa giải. Những nỗ lực của chàng trai 17 tuổi giờ đây đã được đền đáp và anh tiếp tục noi gương theo cha của mình. Figueira là tuyển thủ trẻ của Mỹ, từng ghi 7 bàn giúp đội tuyển trẻ nước mình lọt vào trận chung kết giải vô địch U17 CONCACAF năm ngoái. Anh cũng thi đấu ở World Cup U17, nơi Mỹ đã thua Đức ở vòng 1/8 và trở lại sau chấn thương, thì cầu thủ sinh năm 2006 vào sân từ băng ghế dự bị cho U18, ghi bàn vào lưới Wolver mới đây. Bước tiếp theo trong quá trình phát triển của Viguela sẽ là lên đội U21. Liverpool trong những năm gần đây luôn tin dùng nhiều cầu thủ trẻ, đặc biệt họ đang sở hữu con trai của cựu cầu thủ Premier League, trong đó có Lewis, Kumat, Jayden Dan và Bobby Clark đều góp mặt trong phần sau của mùa giải này. Bố của Lewis là Jayden Kuwat, đã từng chơi cho West Brom, Wigan và Cardiff. Bố của Jayden là Dan, đã thành danh ở Crystal Palace, và bố của Bobby, Lee Clark, từng là cầu thủ xuất sắc nhất của năm của Newcastle. Cả ba đều có mặt trong đội hình đã đánh bại Chelsea ở chung kết Carabao Cup, với Dan và Clark vào sân trong hiệp phụ. Friedland đã chứng tỏ được duyên ghi bàn của mình. Điều này đã trái ngược hoàn toàn với cha của anh, người chỉ ghi 22 bàn trong sự nghiệp ở câu lạc bộ sau 858 trận. Major từng khoác áo Wigan và Hull, ra sân hơn 200 lần ở Premier League. Và cha của Friedland đã ghi một trong những bàn thắng mang tính biểu tượng ở giải đấu hàng đầu xứ sương mù, là khi ông thực hiện cú đá phạt trực tiếp từ phần sân và lưới thủ môn Thomas Runsian của Stoke. Bố của Lewis là Jayden Kumat, từng chơi cho West Brom, Wigan và Cardiff. Bố của Jayden là Lesley Dan, đã từng thành danh ở Crystal Palace. Và bố của Bobby, Lee Clark, từng là cầu thủ xuất sắc nhất của năm Newcastle, và cả ba đều có mặt trong đội hình đã đánh bại Chelsea ở chung kết mùa này. Với Dan và Clark đã vào chân trong một vụ, và hai cầu thủ này đã tỏa sáng với bàn thắng duy nhất để